Annyeong. Xin chào, mình tên là Mimi. Nếu các bạn muốn học tiếng Hàn và muốn học tiếng Hàn một cách miễn phí thì hãy cùng tìm hiểu và xem cái video này của mình. 7 app mình nghĩ là hiệu quả và lý do vì sao phải đến tận 7 app thì cùng tìm hiểu nha. Số 1 app mình thích nhất, yêu nhất và vẫn dùng hàng ngày luôn thì đó chính là Duolingo. Một số bạn cũng đã biết cái app này thông qua việc học tiếng Anh. Rất hay một cái là nó có cả tiếng Hàn nữa. Một cái người bắt đầu từ cái việc không biết học cái gì cả, hoặc là bạn đã biết một chút rồi thì bạn sẽ chọn cái level nào mà bạn thoải mái để bắt đầu. Như mình thì mình bắt đầu từ beginner, tại mình không biết một tí gì về tiếng Hàn luôn, và chữ cái cũng không biết, cách đọc cách viết mọi thứ đều không biết cả. Thế là mình bắt đầu từ zero, step by step. Khi bạn học qua được những cái bước dễ, người ta mới cho bạn lên cái level khó hơn, là giống như là bạn chơi game, bạn phải chơi vững ở cái level 1 rồi thì người ta mới cho bạn lên level 2, level 3 như thế. Đấy thì đấy là lý do vì sao mình thích cái app này. Hàng ngày nó gửi cả notification để nhắc nhở bạn là hôm nay chưa học thì thôi. Giống như cho những người lười như mình cần phải có người nhắc nhở thêm một chút, chứ không thì hàng ngày là hay quên lắm. Phải tải những app khác ngoài sử dụng một Duolingo là vì Duolingo không hề mạnh và nó không thực sự rõ ràng về cái mảng ngữ pháp. Nó có những cái ngữ pháp ví dụ như thì hiện tại, tiếp diễn, thì quá khứ, thì tương lai, thì nó có phần topic riêng. Nhưng mà ngoài ra giống như mình học những môn ngữ khác, ngoài phần thì ra thì có rất nhiều những cái mảng ngữ pháp xung quanh, chứ đâu phải có một phần thì đâu, đúng không? Nên là mình phải tải 2-3 cái app nữa để giúp cái phần grammar mình hiểu được bài dễ hơn. Chuyển sang cái app thứ hai có tên là Learn Korean. Download app này về, Learn Korean. App này thì là cái phần bổ sung cho cái app Duolingo vừa rồi, thì nó có hẳn một cái phần, nó ghi hẳn grammar rõ ràng cho bạn luôn. Thì chỉ cần click vào cái phần grammar đấy thì nó sẽ có một là ngữ pháp ra, cũng rất dễ hiểu và đơn giản để bạn đọc và bạn hiểu, bạn xem là mình có hiểu cái bài không, cũng thú vị. Và ngoài ra nữa thì cái app này nó có một cái phần mình thỉnh thoảng dùng, cảm giác như là để chơi một chút game, giảm một chút stress. Nó có phần quiz, pop-up quiz, câu hỏi lên hỏi là 30 giây, 10 giây hay 30 giây không nhớ rồi, và bạn chọn multiple choices, like bạn chọn một trong những đáp án đúng. Nó có 4-5 đáp án gì, bạn chọn một trong những đáp án đúng. Lắm lúc bạn đang học một phần ngữ pháp hay là phải nhớ từ vựng, lúc mệt mỏi đi học lại mãi không vào được, nhảy qua chơi cái quiz này một chút để thư giãn đầu óc và khơi dậy cái tính competitive, cái tính cạnh tranh của mình ấy. Thì xong rồi khi mà mình cảm thấy là mình ok hơn, thoải mái, thư giãn hơn rồi thì mình quay lại học tiếp được. Đây là điểm tốt với app này. Điểm trừ của cái app này là một phần ngữ pháp của nó theo mình thì là quá đơn giản, nó không được chuyên sâu lắm. Khi mình làm bài tập mình gặp một số vấn đề, nhưng mà sau khi tìm phần ngữ pháp của cái app này thì nó cũng không hề trả lời được hết. Vì lý do như thế nên mình đã tải một cái app thứ hai liên quan đến grammar, chỉ chuyên grammar thôi, không có những phần khác. Ví dụ như không có phần nghe, không có phần nói gì cả. Cái app này tên là K-Grammar. Ok nha. Cái app K-Grammar này nó chỉ chuyên về ngữ pháp thôi. Có những cái phần ở cái app Learning Korean nó không hề có thể sang phần app này để hai cái nó bổ sung cho nhau ấy. Nhưng mà nói đi thì nói lại, cũng không nghĩ là có app nào thật sự là hoàn hảo mà lại cần miễn phí để cho bạn học cả. Thế nên là cái app này nó chỉ chuyên về phần ngữ pháp, nhưng mà không thể là nó bao hàm hết tất cả, nên mình phải dùng kèm theo một thứ nữa. Google là một nguồn rất tốt để bạn có thể đặt bất kỳ một cái thể loại câu hỏi gì mình không hiểu. Và có thể bạn tìm được câu trả lời, có thể không, nhưng mà theo mình hay làm như thế và mình tìm được hầu hết những câu trả lời, chỉ mất thời gian một chút thôi. Mình hãy đặt câu hỏi trên Google bằng tiếng Anh, ví dụ như là What is the difference between Moksimnita versus Mokoyo? Ví dụ như thế, điều gì khác biệt giữa Moksimnita với Mokoyo? Khi bạn search trên Google những câu hỏi như thế ra thì tất nhiên là ở bên dưới nó sẽ có một hàng loạt kết quả tìm kiếm. Sau khi mà mình làm thấy một thời gian thì mình thấy là những cái trang ví dụ như là trang italki.com hay là cái trang reddit.com hay là cái trang ví dụ như là Duolingo blog, với những cái học viên của một Duolingo, người ta có thể trao đổi học hỏi những cái câu hỏi, người ta cũng bị ý khi làm bài tập như thế với nhau luôn. Đấy là cách mình tìm bằng giải đáp cho phần ngữ pháp của mình trên Google, nên là Google rất hữu ích. App tiếp theo là Dictionary.
Có rất nhiều dictionary mình hay dùng loại này. Khi học tiếng Hàn mình khuyên là nên có trong cái phone của bạn để bạn có thể tra bất kỳ lúc nào. Phần mềm tiếp theo mà mình muốn giới thiệu các bạn nên có để mà giúp việc học tiếng Hàn thú vị và dễ dàng hơn thì là Korean Conversation Practice. Cái phần mềm này nó chỉ tập trung về khoản đối thoại hàng ngày, đối thoại khi đi chợ, khi đi chỉ đường, hoặc là hỏi tên, hỏi tuổi, hỏi thăm sức khỏe. Phần mềm này, cái phần đồ họa của nó rất đơn giản, chủ yếu là chỉ có chữ và plain background. Nhưng mà một cái hay của nó là nói không quá nhanh và mình có thể học được từng chút. Ngoài phần mềm này ra thì mình còn có một cái phần mềm nữa cũng hơi tương tự Peeling của app. Thì cái app này nó có thể là kiểu như là dạng câu chuyện. Và đặc biệt là mình rất hay dùng cái app này trước khi đi ngủ. Cảm giác như là mình đọc comic books. Mình hay chọn một cái mục là Be Kids trong cái app này để nó có phần tranh ảnh và nó ít chữ hơn để mình có thể dễ dàng hiểu được. Người ta cũng đọc nữa, thế nên là ví dụ bạn phát triển được cái phần nghe, phần đọc, và khi mà bạn đã tự tin hơn về cái khả năng nghe và đọc của mình thì mình có thể chuyển cái phần filter thành cái loại dành cho ví dụ như là về quan hệ bạn bè, friends, hoặc là travel, hoặc là music, hoặc là food. Thì khi đấy người ta sẽ cắt giảm những cái khoản tranh ảnh đi và người ta sẽ chỉ có hầu như là chữ plain background, nói nhiều hơn nhưng mà nghĩa nó sẽ là nhiều ý hơn. Đấy là khi nào bạn ấy tự tin hơn thôi. Những cái app này là hữu ích, useful, quá useful và cũng dễ dùng. Nếu bạn nào mà cảm thấy như là interested, muốn biết thêm về riêng từng app một thì comment below cho mình nhé. Thì mình sẽ trong tương lai mình sẽ làm, tại vì mình còn rất nhiều thứ muốn nói với các bạn. Nếu bạn nào đã xem đến tận đến đoạn này thì mình cảm ơn rất là nhiều, vì đây là cái vlog đầu tiên trong cuộc đời mình luôn. Mong các bạn sẽ yêu thích và cổ vũ. Nếu như các bạn thích content này thì like and subscribe, let me know nhé.